Bạn có thấy người Nhật họ ăn mì họ cũng húp sùm sụp hay không? Người thì húp nhẹ, có người húp rất mạnh, có người phát ra âm thanh lớn đến mức nghe rõ khắp cả căn phòng. Điều kỳ lạ là chẳng ai tỏ ra khó chịu, ngược lại tất cả đều coi đó là chuyện bình thường. Với nhiều người phương Tây, thậm chí là với chúng ta, đây là một điều lạ lẫm, bởi vì từ nhỏ chúng ta đã được dạy rằng phát ra tiếng động khi ăn là không lịch sự. Thế nhưng tại Nhật Bản, đặc biệt khi ăn ramen, soba hay udon, tiếng húp mì lại gần như trở thành một phần của trải nghiệm ăn uống. Nói cách khác, trong khi nhiều nơi cố gắng ăn càng yên lặng càng tốt, thì ở Nhật Bản, tiếng húp mì đôi khi lại được xem như một dấu hiệu cho thấy bạn đang thưởng thức món ăn một cách rất là chuẩn mực đấy chứ. Một điều thú vị là Nhật Bản thuộc nhóm các quốc gia ăn mì nhiều nhất trên thế giới. Đầu tiên là mì ăn liền, cái khoản này thì vẫn thua Việt Nam. Theo số liệu của Hiệp hội Mì ăn liền thế giới, người Nhật tiêu thụ khoảng 5,5 đến 6 tỷ gói mì ăn liền mỗi năm, tương đương gần 45 cho đến 50 gói mì tôm cho mỗi người dân. Nếu tính cả ramen tươi, soba và udon, con số thực tế còn lớn hơn rất nhiều. Mì xuất hiện ở khắp nơi trong cuộc sống của người Nhật Bản, từ các cửa hàng tiện lợi 24/7, nhà ga tàu điện, khu văn phòng, cho đến những nhà hàng cao cấp. Có thể nói đối với người Nhật, mì không chỉ là một món ăn mà còn là một phần của cuộc sống hàng ngày. Số lượng quán mì tại Nhật cũng cực kỳ ấn tượng. Riêng Tokyo được xem là một trong những thủ đô mì của thế giới, với hàng nghìn quán mì lớn nhỏ. Trên toàn Nhật Bản hiện nay có hàng chục nghìn quán chuyên bán ramen, chưa kể các quán soba và udon. Thậm chí nhiều người Nhật còn có sở thích đặc biệt, tức là đi khắp nơi để thử những cái quán mì nổi tiếng của từng địa phương. Giống như kiểu là food tour của chúng ta ở Việt Nam. Mỗi vùng lại có một phong cách riêng, điều này khiến văn hóa mì tại Nhật Bản trở nên vô cùng đa dạng. Một nét thú vị khác là người Nhật không ngồi hàng giờ để ăn mì như các bữa tiệc. Nhiều món ramen truyền thống có thời gian dùng bữa trung bình chỉ khoảng 10-15 phút. Khách bước vào gọi đồ ăn, ăn nhanh rồi rời đi để nhường cho người khác. Một số quán nổi tiếng thậm chí còn có hàng dài thực khách xếp bên ngoài, nhưng bên trong mọi người ăn rất nhanh và hiệu quả. Chính điều này đã góp phần hình thành văn hóa húp mì thành tiếng. Đó không chỉ là cách ăn giúp thưởng thức món ăn khi còn nóng, mà là một phần của nhịp sống Nhật Bản đã tồn tại từ thời Edo cách đây hàng trăm năm. Vâng, cái chuyện người Nhật húp mì nó có câu chuyện lịch sử. Hãy quay trở lại thời kỳ Edo. Thời kỳ Edo là thời kỳ kéo dài từ đầu thế kỷ thứ 17 cho đến nửa sau của thế kỷ thứ 19. Đây là giai đoạn mà Nhật Bản tương đối ổn định sau nhiều thế kỷ chiến tranh và thành phố Edo, tức là Tokyo ngày nay, phát triển rất bùng nổ. Vào khoảng thế kỷ 18, Edo đã có hơn 1 triệu dân, trở thành một trong những thành phố đông dân nhất thế giới thời đó, sánh ngang với những thành phố lớn khác như là Bắc Kinh hay là London. Hàng trăm nghìn võ sĩ samurai, thương nhân, thợ thủ công và người lao động tập trung về đây sinh sống, khiến nhịp sống ngày càng hối hả. Một thành phố đông đúc thì luôn kéo theo nhu cầu về những bữa ăn nhanh, rẻ và tiện lợi. Chính vì vậy, mì soba trở thành một trong những món ăn đường phố phổ biến nhất thời Edo. Các quán mì mọc lên khắp các khu chợ, bến cảng và khu dân cư đông đúc. Người dân thường chỉ có vài phút để ăn rồi quay trở lại với công việc. Thay vì ngồi từ tốn thưởng thức từng sợi mì, họ gắp cả đũa lớn rồi húp nhanh vào mồm. Cách ăn này giúp tiết kiệm thời gian đáng kể, đồng thời giữ cho món mì vẫn nóng hổi khi thưởng thức. Ban đầu thì tiếng húp mì đơn giản chỉ là hệ quả của cuộc sống bận rộn nơi đô thị. Không ai nghĩ rằng nó sẽ trở thành một nét văn hóa nổi tiếng hàng trăm năm sau. Nhưng khi hàng triệu người Edo đã cùng ăn theo cách đó ngày này qua ngày khác, thói quen dần biến thành truyền thống. Con cái nhìn bố mẹ ăn như vậy rồi làm theo, thế hệ này lại truyền lại cho thế hệ khác. Đến khi ramen, udon và nhiều loại mì khác trở nên phổ biến trên khắp Nhật Bản, tiếng húp mì cũng đi theo và trở thành một phần quen thuộc trong đời sống ẩm thực của người Nhật cho đến tận ngày nay. Cái gì đi sâu và đi lâu thì từ một thói quen nó cũng sẽ trở thành văn hóa. Nhiều người nghĩ rằng húp mì chỉ là một tập quán truyền thống, thực tế còn có cả một lý do liên quan đến cách con người cảm nhận hương vị. Khi ăn một món nào đó, chúng ta thường nghĩ lưỡi là bộ phận quan trọng nhất, nhưng khoa học cho thấy khứu giác cũng đóng vai trò vô cùng lớn trong việc cảm nhận độ ngon của món ăn. Nếu từng bị cảm cúm và ngạt mũi, bạn sẽ hiểu tại sao một món ăn bỗng trở nên nhạt nhẽo dù công thức không hề thay đổi. Khi húp mì, không khí cũng sẽ được hút vào cùng lúc với sợi mì và nước dùng. Luồng không khí này mang theo mùi hương từ bát mì đi qua khoang mũi. Kết quả là người ăn cảm nhận được hương thơm rõ ràng hơn. Điều này đặc biệt quan trọng với ramen vì một bát ramen ngon thường chứa rất nhiều tầng hương vị khác nhau. Nước dùng ramen có thể được nấu từ xương lợn, xương gà, rong biển, cá ngừ khô, nấm, hành, tỏi và nhiều nguyên liệu khác. Có những nồi nước dùng được hầm liên tục hơn 10 tiếng đồng hồ. Người Nhật cho rằng nếu chỉ ăn nhẹ nhàng như các món khác, bạn sẽ bỏ lỡ một phần trải nghiệm hương thơm mà đầu bếp muốn tạo ra. Đó là lý do nhiều người Nhật tin rằng húp mì giúp món ăn ngon hơn. Còn bạn có tin vào điều này hay không?
Không chỉ vậy, người Nhật là những người rất thích khen và họ tin rằng tiếng húp mì giống như một lời khen dành cho người đầu bếp. Trong văn hóa Nhật Bản, đầu bếp ramen thường dành rất nhiều tâm huyết cho món ăn của mình. Có những người dành cả cuộc đời chỉ để hoàn thiện một loại nước dùng hay một công thức sợi mì duy nhất. Nhiều chủ quán ramen thức dậy từ sáng sớm để chuẩn bị nguyên liệu. Họ hầm nước dùng suốt nhiều giờ, kiểm tra nhiệt độ từng nồi nước, họ thử từng môi nước, họ điều chỉnh từng gram gia vị. Khi khách ngồi xuống và bắt đầu húp mì ngon lành, đối với nhiều đầu bếp Nhật Bản, đó chính là tín hiệu cho thấy món ăn đang được yêu thích. Tiếng húp mì không chỉ là âm thanh, nó giống như một lời khen không cần dùng ngôn ngữ. Người đầu bếp chỉ nghe thấy âm thanh ấy là hiểu rằng khách đang thực sự thưởng thức món ăn của mình. Chính vì thế, ở nhiều quán ramen truyền thống, tiếng húp mì từ lâu đã trở thành một phần quen thuộc của không khí quán ăn. Nhưng cũng phải phân biệt rõ ràng được rằng không phải món nào của Nhật Bản cũng được phép tạo ra tiếng động và cứ tạo ra tiếng động là ngon. Đây là điều khiến nhiều người hiểu lầm khi lần đầu tìm hiểu cách ăn uống của Nhật Bản. Sau khi nghe nói người Nhật húp mì rất to, không ít người cho rằng người Nhật quá thoải mái với tiếng động ở trên bàn ăn. Thực tế thì lại khác đôi chút. Nhật Bản là một xã hội nổi tiếng coi trọng phép tắc, sự ngăn nắp và ý thức cộng đồng. Ngay từ nhỏ, trẻ con cũng đã được dạy cách cư xử lịch sự khi dùng bữa. Và cái húp mì kia họ đang định nghĩa là lịch sự. Còn trong phần lớn các bữa ăn, các món ăn khác, người Nhật luôn cố gắng giữ gìn sự nhẹ nhàng và trật tự. Ăn cơm, ăn sushi, ăn sashimi hay ăn cá nướng, họ thường nhai kín miệng và hạn chế phát ra tiếng động. Việc nhai nhồm nhoàm chóp chét thành tiếng hoặc vừa ăn vừa nói quá lớn thường bị xem là thiếu lịch sự, trừ húp mì. Tại nhiều nhà hàng truyền thống, thực khách thậm chí còn nói chuyện với âm lượng vừa phải để giữ không khí yên tĩnh và dễ chịu cho mọi người. Người Nhật cũng rất chú trọng đến việc tôn trọng không gian chung. Họ quan niệm rằng bàn ăn không chỉ là nơi để mình thưởng thức món ăn mà còn là nơi chia sẻ không gian với người khác. Vì vậy, bất kỳ hành động nào gây khó chịu cho những người xung quanh đều nên hạn chế. Chính tư duy này giải thích tại sao ở tàu điện, thư viện hay nơi công cộng, người Nhật thường nói chuyện rất nhỏ và giữ ý thức rất cao về tiếng ồn. Trong bối cảnh đó, việc húp mì thực chất là một ngoại lệ rất đặc biệt trong văn hóa Nhật Bản được chấp nhận từ nhiều thế kỷ trước. Tiếng húp mì chỉ xuất hiện chủ yếu với các món như là ramen, soba hoặc udon, nói chung là mì, nơi nó được xem là một phần thưởng thức món ăn. Ngoài những trường hợp này, các quy tắc lịch sự thông thường vẫn được áp dụng một cách nghiêm túc. Nói cách khác, người Nhật không phải giải thích khi mà ăn mì nếu họ húp theo kiểu như vậy, mà với những món ăn khác thì họ sẽ không ăn theo kiểu như thế. Họ chỉ chấp nhận một loại âm thanh đã trở thành nét văn hóa riêng gắn liền với lịch sử, truyền thống ẩm thực của đất nước mình, gắn liền với mì mà thôi. Nhưng thế hệ trẻ Nhật Bản ngày nay cũng đang dần thay đổi. Giống như nhiều truyền thống khác trên thế giới, thói quen húp mì cũng đang dần thay đổi theo thời gian. Ngày nay Nhật Bản đón hàng chục triệu khách quốc tế mỗi năm. Người trẻ Nhật Bản tiếp xúc với văn hóa toàn cầu nhiều hơn. Họ xem phim Mỹ, sử dụng mạng xã hội và làm việc trong môi trường quốc tế. Điều đó khiến một số thói quen truyền thống bắt đầu thay đổi. Người trẻ hiện nay húp mì nhẹ nhàng hơn thế hệ cha mẹ hoặc ông bà của họ. Trong các nhà hàng sang trọng, tiếng húp mì lớn đôi khi cũng xuất hiện ít hơn. Tuy nhiên, nếu bước vào một quán đông khách, một quán theo kiểu truyền thống tại Tokyo, Osaka hay Fukuoka, bạn vẫn sẽ nghe thấy âm thanh quen thuộc ấy. Tiếng húp mì vẫn tồn tại, nó là một phần bản sắc ẩm thực Nhật Bản và có lẽ sẽ còn tồn tại trong nhiều năm nữa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.